Khi gặp tai nạn tại sở làm, xin liên lạc ngay với văn phòng luật sư Norman J. HOMEN qua số điện thoại 714 880 8469 hoặc số điện thoại miễn phí 1866 383 4529. Nhờ có luật sư Norman J. HOMEN mà trường hợp của tôi được giải quyết một cách thỏa đáng. Luật sư Norman J. HOMEN luôn là người bạn của quý vị. Kính thưa quý vị đang theo dõi chương trình tư vấn luật pháp cùng với luật sư Norman J. HOMEN. Ông là một luật sư ở tại miền Nam California và với các quận từ San Bernardino, LA, Orange County cũng như là Riverside và nhiều khu vực khác ở tại miền Nam California. Sau đây xin mời quý vị cùng gặp gỡ với luật sư Norman J. HOMEN. Hi, good evening. Welcome back to the show. Great to be here again this evening as usual. Thank you. That's a pleasure for us to have you back here, and we will ask you more about that you've been working on and the case and other audience that call in from last weekend. We need to answer their question with more details. Great, thank you. But first of all, let me introduce briefly about you to the audience again today. Và với những thắc mắc của quý vị từ những lĩnh vực về tư pháp, luật pháp liên quan đến luật bồi thường tai nạn lao động như là Workers' Compensation, luật về trợ cấp an sinh xã hội SSI, SSDI hay là về Criminal Law là luật hình sự hoặc là Personal Injury là luật thương tích cá nhân, chúng tôi sẽ gửi câu hỏi đến cho luật sư Norman J. HOMEN để trả lời cho quý vị. Và với những quý vị khán giả đã gọi vào tuần trước và chúng tôi không có thời gian kịp để trả lời thì trong tuần này chúng tôi xin phép sẽ trả lời đến cho quý vị. Well, now I like to ask you a few questions. But first of all, I heard that you are very good at helping your client with worker compensation, and that's like your specialty. So you have something to say about it? I hadn't even put me on the spot. No, we do our best, and we try to find out what the client wants. And I think that's always the most important thing when you talk to any client. You want to know what their goal is. What do they want out of the case? Are they really wanting medical care, or are they trying to get, they're worried about their compensation at the end of the case? Do they want to go back to work, or they don't want to have to go back to the job or not? Those are always the big issues, and we try to make sure that we accomplish what the client wants. Kính thưa quý vị, luật sư Norman J. HOMEN vừa trả lời câu hỏi của Thảo Ly là bởi vì Thảo Ly được nghe nói và biết rằng là ông là một người luật sư chuyên về nhiều lĩnh vực, nhưng mà đặc biệt là về bồi thường tai nạn lao động. Đó là một trong những trường hợp mà ông giúp cho các vị thân chủ rất là nhiều, và ông có kinh nghiệm từ năm 1988 là khoảng 3 thập niên qua rồi. Ông đã giúp rất là nhiều trường hợp về tư pháp và luật pháp, nhưng mà trong 16 năm qua thì ông đã tập trung vào giúp cho những quý vị thân chủ có những điều rủi ro xảy ra khi mà gặp tai nạn ở sở làm. Và Thảo Ly đã hỏi ông là ông có điều gì chia sẻ về luật tai nạn lao động, thì ông nói rằng là tùy theo mỗi trường hợp, bởi vì mỗi người sẽ có một trường hợp khác nhau và kết quả mà quý vị muốn đạt được là gì. Chẳng hạn như ông nói là khi mà chúng ta phải bị thương tích ở chỗ làm mà muốn trở lại để làm việc và mình muốn được bồi thường một mức để mà mình điều trị trong lúc đó thôi, hay là quý vị cần phải được chăm sóc đặc biệt với số tiền bồi thường cao hơn. Và tùy theo mỗi trường hợp xảy ra thì ông sẽ giúp cho các vị thân chủ khi mà quý vị gọi đến và đặt những câu hỏi chi tiết với ông. Và Thảo Ly cũng xin nhắc lại trong chương trình này rằng là ông có văn phòng ở tại thành phố Garden Grove và El Monte. Thì khi quý vị gọi vào lần đầu tiên, ông sẽ có những nhân viên, những người phụ tá nói tiếng Việt để mà giúp cho quý vị thông dịch những câu hỏi của quý vị và những trường hợp mà rất là khó cho quý vị để hỏi, và ông sẽ không có tính tiền để mà được tư vấn lần đầu tiên. Vâng, với số điện thoại sau đây là 6884 là 4 số cuối ở Cypress. Thảo Ly xin phép được trả lời cho quý vị khán thính giả. Xin lỗi, Thảo Ly đã gặp số phone này tắt rồi, nhưng mà xin mời quý vị gọi là số 4 số cuối là 6884, đã không kịp trả lời cho quý vị. Well, I just asked you about the worker compensation, and I
translate a little bit, just briefly about that. We will go back and talk about Sure. it. But now I like to finish up some question that Sure. we received from last time. Thưa quý vị, với một vài câu hỏi sau đây là của những vị khán giả đã gọi vào lần trước, và trong trường hợp này là của chú Sang. Chú Sang nói rằng là chú đã làm việc 10 năm và hiện giờ như trong thời gian qua thì chú bị bệnh, không có đủ sức để đi làm nữa, và chú không biết là hiện giờ thì chú có được lãnh tiền hưu hay không, và chú 58 tuổi. Trong trường hợp này thì chú có thể xin được tiền SSI hay là SSDI hay là tiền hưu ở dạng hình thức nào? Thì Thảo Ly sẽ đặt câu hỏi với luật sư ngay sau đây. Xin mời quý vị cùng theo dõi nhé. Well, Mr. Sang been working for 10 years, and he said that he's unable to work now because he's not feeling strong enough to go to work, and he always feels sick with some different symptoms. And he only 59 years old, and he wondered that whether he can apply for some retirement benefit, SSI or SSDI. Sure. That's basically what Social Security disability is all about. It's for people who have worked and who no longer can work because of some type of illness or injury that's preventing them from going back into the labor force. That's what Social Security disability is all about. The fact that he's worked 10 years qualifies him for Social Security disability. That way he doesn't have to worry about SSI benefits. So in this case, he would apply for SSD, and he have to Yes. wait how many more years he need to apply for SSI? Well, no. If his, let's say, he can actually get SSI and SSD at the same time. But it just depends on whether or not his Social Security disability income exceeds the amount of what they call the minimum, the SSI amount, which is $850. If it exceeds that, then he'll be able to get that. If he doesn't, if he does exceed it, I'm sorry. If it does exceed it, then he will get the maximum amount he will be able to qualify for under Social Security disability. I see. Trong trường hợp của chú Sang thì thưa quý vị, luật sư nói rằng là bởi vì chú 59 tuổi thì trong lúc này chú đã đi làm 10 năm thì chú có thể xin chương trình trợ cấp là SSDI. Thưa quý vị, là trường hợp này SSD. Nhưng mà Thảo Ly nhớ rằng trong lần tuần trước thì luật sư có nói rằng là 62 tuổi là cái trường hợp được hưu non. And early retirement is 62. So he 59, now he have to wait until 3 more years to get early retirement. Yes. He would. The early retirement would be 62 years old. Và với trường hợp mà được hưởng hưu non thưa quý vị thì là 62 tuổi, thì trong trường hợp này thì chú Sang sẽ không có xin tiền hưu non được, nhưng mà có thể xin tiền trợ cấp SSD bởi vì trong cái tình trạng bệnh của chú. Now, if he can apply for SSD, he will need to have doctor paperwork or any other condition that he needs. Yes, obviously. He said that he felt sick, he felt tired, he couldn't work anymore. He'd have to have a doctor basically saying what's wrong with him, and then what things that he can't do anymore because of his illnesses. Judges don't like, a lot of people, and this is a good point, I'm glad you brought this point up. Thank you. People believe that the doctor writes a note and says, client can't work anymore. And they think that's what qualifies you for Social Security. Actually, it doesn't. And the judges actually don't like conclusionary statements like that. What the judge wants is for the doctor to say what's wrong with them, Right. what diagnostic testing prove that that's really what's going on with that person, and what are those limitations are. What thing a person can't do, like how long can they sit, what can they lift, how long can they stand. That's what the judges want to know. And the law basically says that the doctor who's treating you is presumed to be correct over whatever the Social Security doctor said. I see. Và để tiếp nối với câu trả lời vừa qua của luật sư dành cho chú Sang đó, thì trong trường hợp này chú Sang sẽ cần phải có giấy chứng nhận của bác sĩ về cái căn bệnh mà chú có để có thể xin được cái trường hợp là nhận lãnh tiền trợ cấp an sinh xã hội là SSD cho disability. Còn nếu như mà chú không có đủ giấy bác sĩ thì sẽ khó, phải chờ đến 62 tuổi để lãnh hưu non.
Tuy nhiên với trường hợp của chú thì chú làm việc đã 10 năm qua rồi, có đủ số điểm, đủ cái tín chỉ credit của chú thì chú có thể sẽ apply được, thưa chú. Now let's conclude his answer I have Sure. here. So what I learned from you is that he can apply for SSD since he's been working for 10 years. And he would need to have the doctor approval. You explained that. He needs to have something from the doctors basically saying what's wrong with him and what his limitations are. I see. Và trong trường hợp của chú Sang thì chú cần phải có giấy giải thích của bác sĩ là cái trường hợp chú không làm việc được là bởi vì sao, và nếu như mà có những cái bệnh đó thì cái bệnh đó tại sao chú không, vì cái bệnh đó mà chú không đi làm được, thì với những cái điều chi tiết mà chú cần phải biết rõ ràng là làm như thế nào để hỏi bác sĩ, đúng bác sĩ, và bác sĩ có thể trả lời cũng như là đem cái giấy mà chứng nhận của chú đến cho luật sư, thì chú có thể liên lạc cụ thể với văn phòng luật sư để cho biết được là những cái bệnh nào hoặc là trường hợp đó tại sao chú không đi làm được ha. Và với số điện thoại của văn phòng luật sư, thưa chú cũng như là quý vị khán thính giả của đài truyền hình IBC, số điện thoại tại văn phòng của luật sư là trên màn của quý vị thấy đó là 714 880 8469 880 8469 ở tại miền Nam California, hay là số toll free là 1866 383 4529 1866 383 4529, thưa quý vị. Và Thảo Ly xin chia sẻ với quý vị là văn phòng của luật sư ở tại thành phố Garden Grove với địa chỉ là 13252 Garden Grove Boulevard với căn số 222 ở tại thành phố Garden Grove, California, và một văn phòng khác ở El Monte mà chút xíu nữa Thảo Ly sẽ gửi địa chỉ đến cho quý vị để quý vị có thể liên lạc đến với văn phòng và xem cái địa chỉ nào là gần nhất với mình. Thảo Ly sẽ tiếp nối với cái câu hỏi sau đây là của một cô khán giả vào tuần trước, là cô Anna. Thì cô có gọi đến và cô muốn hỏi rõ cái chi tiết rằng là như thế này, thưa quý vị, là cô có bảo lãnh người nhà là 4 người, mà cô bảo lãnh là một gia đình đi qua bên Mỹ này, và trong đó thì có 2 người là bị bệnh, một người lớn và một bé 12 tuổi. Thì cái người lớn đó xin apply với chính phủ để có tiền trợ cấp như là Medicare, Food Stamp và In-Home Service để mà take care cho hai cái người bệnh. Và cô là cái người bảo trợ cho gia đình đó qua, thì cô rất là lo, không biết là bởi vì trường hợp gia đình đó mới vừa qua mà bây giờ thì đã xin tiền chính phủ như vậy, mà cô không biết là khi mà bảo trợ thì mình phải bảo trợ phần, cho biết cái phần tài chính thì có ảnh hưởng gì đến cô hay không. Và cô lo sợ là không biết họ có kéo nhà của cô như là chính phủ kéo nhà của cô, hay là có ảnh hưởng gì đến với cái tài chính của gia đình của cô không? Thì Thảo Ly sẽ đặt câu hỏi này đối với luật sư, thưa quý vị. This case for Miss Anna, and we talked to her last show. We couldn't finish her question and the answer that we give her, and she needs to know more about it. Sure. Remember the case we have with the family that she sponsored, 4 family members. 2 of them are disabled, and 1 adult, 1 teenager. So the total of 4, only 1 person is able to work, but she said that they apply for in-home service, also Medicare and food stamp. But the question is that because she sponsored them to come here and they only here less than a year, so whether it would affect her financial situation, or whether the government may take away her house or anything to do bad for her job and her son, because her son also one of the sponsor. Well, I've never been asked that question before, and honestly, I really don't know the answer. I do know that state is obviously different than federal government. So, and then the people are getting Medi-Cal and Medi-Cal benefits and welfare programs. So, technically, it may not be the same thing since it's from the state of California, and so they may be able to qualify and get that without her, the money being, them going after her for the money. Because she did sponsor them. She did agree when they came over here from Vietnam, I believe it is, that she would take care of them. I do know that they're ineligible for SSI benefits, though. I can tell her that even if she did try to apply, they would be denied. Now,
what she could do is, like I think I alluded to it in the other show, is you would want to get them their citizenship as fast as possible. Only here less than a year, so it'd be hard to have to wait yes, it would be. It would be 4 like years. 7 years, yeah, before they'll be able to get their citizenship. Yeah. I see. Yeah. In this case, that your answer is that you're not sure whether she will have any bad situation with her house or her work. However, they will not be able to apply for anything else, and she may need to find an immigration lawyer. Yeah, probably to help them get to try to get a citizenship as quick as possible. Also, she's concerned that whether this family will harm her family, Miss Anna. Well, I think she's worried about what, and rightfully so, is if the government says, okay, look, we paid all this benefits out, this money out, and now, we find out that, you agree to take care of them, so we're going to go after you for the money back. I mean, that's basically what her greatest concern is. And frankly, I just don't know, because it's the state of California is actually supplying these benefits. It's not the federal government. And the federal government's the one who allowed, to the immigration, allowed the people come in. It allowed her to agree to sponsor them. So I really don't know the answer. They'd probably find some other type of attorney and may know the answer to it. I just don't know. So for SSI and SSDI, more about the state, and immigration more about the federal. Exactly. That's two different systems. Exactly. It's two different systems, and two different systems are supplying those people benefits. I see. Và thưa cô Anna cũng như quý vị khán thính giả của đài truyền hình IBC, trong trường hợp của cô, với cái lo lắng của cô là không biết có ảnh hưởng gì đến về nhà, xe cộ của cô hay là cái việc làm của cô không, bởi vì cô là người bảo trợ, mà trong khi gia đình cái người cô bảo trợ mới vừa qua đã xin rất là nhiều tiền của chính phủ, là trên 3.000 mỗi tháng đó, thì luật sư nói rằng trường hợp này luật sư không có rõ là và chính phủ họ sẽ làm như thế nào nếu như họ biết được là cô là người bảo trợ, bởi vì luật sư chuyên về cái luật gọi là SSI, SSDI là về tiểu bang, là cái phần trợ cấp an sinh xã hội của tiểu bang California, và cái phần mà cô lo lắng về phần bảo trợ của một người mà di trú đi vào nước Mỹ, thì khi đó là cô đã bảo lãnh, cô nói cô đồng ý là cô có đủ tài chính để lo cho những người này, thì nó sẽ liên quan đến cái phần của liên bang. Cho nên trong trường hợp này, luật sư đã rất là thật lòng nói rằng là để cho biết được là cái trường hợp của cô có an toàn hay không, thì cô phải tìm một luật sư chuyên về di trú, và liệu cái việc như là cô hỏi cô có nên đi báo với chính phủ hay là có nên cho biết rằng là cô không còn trách nhiệm với gia đình này không, thì cô phải tư vấn cùng với luật sư chuyên về di trú. Thưa quý vị, trong phút này đây thì chúng tôi đang trả lời những câu hỏi của quý vị khán thính giả gọi vào trong tuần trước của đài truyền hình IBC, cũng như là những email mà quý vị gửi đến cho chúng tôi. This is a case from the audience from Riverside. She asked that in what condition she can apply for SSI benefit. She work part-time now, receive $1,000 a month, and she's 48 years old. She said that with that income, she doesn't have enough money for her to spend, and because 4 years ago she worked full-time, but the company she worked went bankrupt. So right now she only able to work part-time $1,000 versus the 4 years ago she worked 3 times more than that. She's been looking for a job about 2 years already, but only have the part-time job. So she only have the self-employed part-time job. So what does she do now if she only 49 years old? Well, that's a good question. I mean, if 49 is a tough age too, because the grid rules or the Social Security's rules don't start giving you a little bit of a break until you hit 50 years old. And then Social Security will start giving you a little bit of a break on whether or not you qualify or not for the disability benefits. Second of all, she needs to be able to prove that she's disabled and she can't work. Now, she's still working, so the problem with this, she'd have to be able to find a doctor that will take her off of work, and because she needs to be off of work for 1 full year in order to qualify for Social Security disability benefits. So, but the lifesaver is the EDD, State of California, will pay you for 1 year. So,
she can receive money from EDD for a year, and then she can, after close to that end of that year, she can apply for Social Security disability. I see. But whatever it is, she's going to be out of work for a while, and she's not going to have any income, so that might put a financial stress on her. Thank you for your thorough answer. I will translate and give Okay. the answer to the other in the next show because we are out of time Oh, right sure, now. no problem. Vâng, kính thưa quý vị, với câu hỏi rất là nhanh mà cô Thu Hoàng đã đặt cho chương trình, đó là trong điều kiện nào mà một người có thể nộp đơn xin trợ cấp SSI được? Tôi làm mỗi tháng được 1.000 đồng và năm nay tôi 49 tuổi. Mỗi tháng thì tôi không đủ chi phí để sống. 4 năm trước, hãng của tôi làm bị bankrupt, phải đóng cửa và tôi tìm việc làm 2 năm nay rồi nhưng chỉ tìm được việc làm part-time, self-employed và tôi phải làm sao? Nhờ luật sư và chương trình tư vấn luật pháp cùng với đài truyền hình IBC xin chỉ giúp dùm cho cô. Thưa cô, luật sư nói là với trường hợp của cô thì khó bởi vì 49 tuổi nhưng mà có một cách là EED, và như thế nào thì Thảo Ly sẽ trở lại trong chương trình lần sau để có thể trả lời với chi tiết cho quý vị biết vào trong tuần sau, bởi vì bây giờ chúng tôi đã hết giờ thì Thảo Ly rất tiếc là không thể trả lời chi tiết được câu hỏi mà luật sư vừa trả lời. Thảo Ly sẽ thông dịch ra và trả lời một cách cặn kẽ đến cho quý vị và cũng như là cô Thu Hoàng để cô được biết câu trả lời. Và thưa cô, với số điện thoại của văn phòng luật sư mà cô có thể gọi đến là 714-880-8469 như trên màn hình, và với địa chỉ của luật sư là ở thành phố Garden Grove và El Monte. Thảo Ly xin cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi cùng với chúng tôi. Thank you so much for coming to the show today. Thank you. See you a couple weeks. Thank you. Và ngày thứ Hai tuần tới chúng tôi sẽ lại chương trình này vào lúc 8 giờ đến 8 giờ 20 tối trên băng tần 57.8. Xin kính chúc quý vị với mọi điều thật may mắn. Khi gặp tai nạn tại sở làm, xin liên lạc ngay với văn phòng luật sư Norman J. HOMEN qua số điện thoại 714-880-8469 hoặc số điện thoại miễn phí 1866-383-4529. Nhờ có luật sư Norman J. HOMEN mà trường hợp của tôi được giải quyết một cách thỏa đáng. Luật sư Norman J. HOMEN luôn là người bạn của quý vị.